số làng á. Anh đầu làng số mấy thì báo em với nha. Năm nữa đi lại có nhiều cái đẹp mới.
thấy đi sáng không thấy đi. Đây mình rất là gần. Nguyên sinh. Trên này nhìn xuống thành phố Đà Nẵng gọn rất tí. Nó cả ở bên kia nữa mày. Đấy thì mỗi cái chỗ khu cao tầng như này các cái tòa nhà, mỗi cái chỗ khu đấy.
tắm là thấy rất lạnh lạnh. Anh Hải đã xem cái bể bơi ở tầng Chưa. 6 chưa? Chưa. Đấy có cả sông hơi, đấy có cả sông khô sông nước nữa, tối sông. Massage vẫn là trả phí. Sông. Tắm trong sông. Spa thì mất phí, Là tắm sông hơi thì không mất. Đấy. Có mất. Hả? Có mất. anh để sông hơi nó có cái phòng ở ngay đấy vào. Có mất từ Sông 6 hơi. giờ sáng đến 10 giờ sáng thì miễn phí. À, Ngoài đúng giờ rồi. đấy thì mất phí. Tức là cái giờ thấp điểm. Ừ. Đúng rồi. Chứ không đấy. Sáng thì mình toàn đi là Cường thì nó hôi nhau xuống là nó nơi. Thì anh Cường bây giờ mới xuống á? Cái này thì xuống ngồi đợi nhau ốm mà. Ngồi xe rất mát, rất mỏi chân. Ở chỗ này dốc nhá. Đi xuống này. Xuống này thác này. Lại là thác. Này vào mùa nhiều nước này thành thác. Quay máy quay ấy. Này bộ nhớ nó bao nhiêu ghi chục? nó cái thẻ mới thôi. Thẻ đấy. Ừ. Phí rừng. Cái nhà ga này họ làm có cái dáng dấp của ga trô cổ.